giặt đồ kìa. Em biết á, em đang đứng nói chuyện với ai không? Hả? Ở đây á là một cái nhà chứ không phải là một cái chợ. Em biết không? Cái nhà á là phải có nóc. Bây giờ á anh cho em một cơ hội cuối cùng. Em muốn nhờ người ta thì em phải nói chuyện sao cho được, người ta mới đi vô người ta làm cho em. Chứ không phải đi ra mà em như nói chuyện với anh như lệnh anh đi vô giặt đồ cho em hả? Bây giờ á em quanh vô đó, em quanh ra rồi nói lại cho anh nghe. Nếu được thì anh vô anh giặt đồ cho em, chứ nếu không em đừng có trách anh. Giờ mày có vô giặt đồ hay không? Nó giỡn thôi, mặt căng với đến vô anh giặt đồ.